Chào bạn, gần đây có hai tin tức ở Việt Nam khiến mình chú ý. Một là tiếng Anh sẽ trở thành môn học bắt buộc từ lớp 1, hai là xử lý nghiêm tình trạng ca cụ có lấy lẽ phản cảm lệch chuẩn văn hóa. Xin thông cảm có lẽ với nhiều người đó đã là tin hơi cũ rồi. Nhưng mà video này mình làm xong từ mấy tuần trước, bây giờ mới đăng. Lý do là theo quy định visa Việt Nam, mỗi 6 tháng mình phải xuất cảnh và nhập cảnh này. Lần này mình về Malaysia mà không tiện bằng máy quay và micro lên máy bay, cho nên mình quay sang vài video trước khi đi. Mong bạn thông cảm nếu nội dung có vẻ lối thầy một chút. Tất nhiên mình cũng có thể đăng video này sớm hơn, nhưng rất tình cờ trong mấy video trước mình đã bàn về những chủ đề liên quan đến văn hóa như AI, đạo mẫu và chủ nghĩa cá nhân. Mình thấy nếu liên hệ với những nội dung đó thì có thể bàn sâu hơn về việc học tiếng Anh và việc xử lý các khu lệch chuẩn văn hóa. Vì vậy mình chờ mọi người xem xong mấy video kia rồi mới đăng video này. Cũng xin thông cảm, mình biết với tư cách là một người nước ngoài thì lẽ ra không nên bàn về chính sách Việt Nam. Nhưng với tư cách là một người nước ngoài học tiếng Việt và kiếm sống nhờ khán giả Việt Nam, mình thật lòng mong Việt Nam phát triển. Mình hy vọng một ngày nào đó sẽ có người khen mình rằng: hóa ra bạn đã học nói tiếng Việt từ rất sớm rồi. Bây giờ Việt Nam phát triển lắm rồi bạn đúng là có viễn kiến đấy. Việc tiếng Việt và văn hóa Việt Nam được tống diễn rộng rãi hơn không chỉ sẽ làm mình thấy tự hào mà cũng có lợi thực sự cho mình. Nếu một ngày nào đó Việt Nam giống như Nhật Bản hay Hàn Quốc có nhiều người nước ngoài muốn tìm hiểu, thì mình có thể trở thành YouTuber uy tín nhất dùng tiếng Trung để bàn về Việt Nam. Khi đó mình có thể tự hào nói rằng những YouTuber khác chỉ biết nói tiếng Việt và từng sống ở Việt Nam. Còn tôi không chỉ biết nói tiếng Việt, cũng có hàng trăm khán giả Việt Nam trả tiền hội viên mỗi tháng. Có người nước ngoài nào được người Việt công nhận như tôi không? Những YouTuber khác đều là hàng giả, chỉ có tôi là hàng thợ. Cho nên hôm nay xin đề mình với tư cách là người thực sự mong muốn văn hóa Việt Nam được tống diễn rộng rãi, bàn về chính sách về văn hóa Việt Nam. Mình sẽ không trực tiếp đánh giá chính sách mà chỉ muốn gây ra một hướng suy nghĩ mới. Đầu tiên, về chính sách tiếng Anh, điều quan trọng không phải là học sớm hay muộn, mà là giáo trình được thiết kế ra sao. Học sớm nhưng giáo trình hấp dẫn, giúp học sinh thấy hứng thú thì sẽ không ảnh hưởng đến tư duy. Ngược lại, học muộn mà giáo trình khô cứng thì lại ảnh hưởng đến tư duy. Nhưng dù sao đi nữa, trong tương lai, ai không biết tiếng Anh chắc chắn sẽ bị hạn chế khả năng sáng tạo tài phú. Thứ hai, về chính sách xử lý các khu lệch chuẩn văn hóa. Thực ra, trong một số trường hợp, văn hóa tục tiếu và văn hóa cao nhã có thể cùng sinh hoặc tồn tại như hai giai đoạn trong cùng một quá trình phát triển. Vì văn hóa bình dân có thể tạo ra lợi nhuận và tài trợ cho văn hóa cao nhã phát triển. Tóm lại, cả hai vấn đề đều liên quan đến sự sáng tạo tài phú. Tiếp theo, mình sẽ lấy ví dụ về lịch sử tiếng Anh trở thành quốc ngữ Anh và sự phát triển của tiếng Anh Hồng Kông, rồi liên hệ với các video trước để dự đoán rằng trong tương lai một nền văn hóa thuận lợi cho sáng tạo tài phú sẽ có hình thái như thế nào.